Kosovo vừa chính thức ký đơn xin gia nhập Liên minh châu Âu, bất chấp một số thành viên trong liên minh chưa công nhận nền độc lập của vùng lãnh thổ này. Kosovo đã tuyên bố độc lập từ năm 2008, tuy nhiên Serbia không công nhận và vẫn tuyên bố chủ quyền đối với khu vực ly khai này. Bên cạnh đó, Nga và Trung Quốc cùng 5 thành viên EU bao gồm Hy Lạp, Tây Ban Nha, Romania, Slovakia, Cộng hòa Síp cũng chưa công nhận Kosovo là quốc gia độc lập. Trước khi được cấp tư cách ứng viên EU, Kosovo cần bình thường hóa quan hệ với Serbia. Được biết, EU đang làm trung gian cho quá trình này với hy vọng chính quyền Pristina và chính quyền Belgrade có thể đạt thỏa thuận trong vòng một năm. As possible.